Tôi đã mặc đồng phục cảnh sát 15 năm, đủ lâu để biết rằng đằng sau mỗi chiếc xe chạy quá tốc độ, mỗi lần lạng lách thường là một câu chuyện vội vã, một lý do, hoặc chỉ đơn giản là sự bất cẩn. Nhưng tối qua, trên con đường quốc lộ quen thuộc, tôi chặn lại một chiếc xe đang lao vun vút 95 km/h trong đoạn giới hạn 70. Người đàn ông lái xe lạng lách liên tục như thể cả thế giới đang đuổi theo anh ta. Tôi ra hiệu dừng xe, anh ta hạ kính xuống, tay vẫn nắm chặt vô lăng đến trắng bệch, không mùi rượu, không mùi thuốc lá, chỉ có đôi mắt đỏ hoe, run rẩy và hơi thở dồn dập như sắp vỡ òa. Con gái tôi, nó đang ở bệnh viện nhi đồng, hóa trị không còn tác dụng nữa. Bác sĩ gọi, bảo tôi phải đến ngay, nếu không sẽ không kịp. Giọng anh lạc đi, đứt quãng. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, đó không phải là ánh mắt của kẻ nói dối, đó là ánh mắt của một người cha đang bị nỗi sợ hãi xé toạc từ bên trong. Nỗi sợ mà không lời nào diễn tả nổi, nỗi sợ mất đi mảnh máu thịt cuối cùng. Tôi im lặng vài giây, cuốn sổ biên bản đã mở sẵn trong tay, đèn xe ưu tiên vẫn nhấp nháy xanh đỏ trên nóc xe tôi, tiếng còi xe khác xa xa vọng lại. Nhưng trong khoảnh khắc ấy, luật lệ dường như lùi xa. Tôi khép sổ lại, nhẹ nhàng nhưng dứt khoát. Lên xe, đi theo tôi, không một lời giải thích dài dòng. Tôi bật đèn ưu tiên, còi hú vang. Chiếc xe máy của tôi dẫn đường, anh ta chạy sát phía sau. Suốt gần 20 cây số, tôi mở đường xuyên qua dòng xe đông đúc mỗi ngã tư. Tôi hú còi liên hồi, giơ tay ra hiệu cho các phương tiện khác nhường lối. Những chiếc xe tải nặng nề, những dòng xe máy chen chúc tất cả dần tách ra như dòng nước trước mũi thuyền. Quãng đường thường mất 30 phút tối nay chỉ còn 15. Khi đến cổng bệnh viện nhi đồng, anh ta lao ra khỏi xe, không kịp nói lời nào, chỉ chạy thẳng vào trong. Tôi đổ xe ở bãi, tắt máy nhưng không rời đi. Tôi đứng đó dưới ánh đèn vàng vọt của bãi đổ, chờ 1 giờ, chỉ để chắc chắn rằng nếu anh ta cần ai đó, dù chỉ là một cái vai để dựa vào, thì vẫn còn tôi ở đây. Rồi anh ta bước ra, gương mặt trống rỗng, đôi mắt vô hồn, bước chân loạng choạng như người mất hồn. Anh dừng lại trước mặt tôi, nhìn tôi hồi lâu như không nhận ra. Anh có đến kịp không? Tôi hỏi, giọng khẽ. Anh gật đầu, chậm rãi, nước mắt lăn dài trên má, nhưng anh không lau. Có, tôi đã kịp nắm tay con bé. Đến tận phút cuối, nó nhìn tôi, mỉm cười, rồi đi. Nhờ anh, tôi đã được ở bên nó. Nếu không có anh, tôi sẽ mãi dây dứt cả đời. Rồi anh đưa tay ra, bắt tay tôi. Một cái bắt tay run rẩy, lạnh ngắt, và đột nhiên anh đổ gục vào vai tôi, khóc nức nở như một đứa trẻ. Tôi ôm lấy anh, vỗ nhẹ lưng anh, không nói gì, chỉ cảm nhận được từng nhịp rung của cơ thể anh, từng giọt nước mắt thấm qua vai áo đồng phục. Lúc ấy tôi hiểu rằng đôi khi phục vụ và bảo vệ không phải là việc áp dụng điều luật một cách cứng nhắc, không phải là những con số phạt nguội hay biên bản dày đặc, mà là khoảnh khắc ta dám lắng nghe trái tim mình, dám đặt tình người lên trên quy định dù chỉ một lần, để một người cha được nắm tay con gái lần cuối, để nỗi đau của anh ta không phải nhân đôi vì hối tiếc. 15 năm làm cảnh sát, tôi đã thấy quá nhiều nước mắt, nhưng nước mắt ấy, nước mắt của người cha vừa mất con, lại là thứ khiến tôi tin rằng nghề này vẫn đáng để tiếp tục. Vì đằng sau mỗi chiếc còi hú, mỗi lần mở đường, vẫn luôn có một lý do rất con người. Và tối qua, tôi đã chọn con người trước luật lệ, chỉ một lần thôi, nhưng có lẽ đủ để cả hai chúng tôi, người cha và người cảnh sát, đều tìm thấy chút bình yên giữa cơn bão cuộc đời.